ơi vâng giờ cho có về Việt Nam bây giờ cuối nay không phải chưa thả ra rồi để uống rồi
như thế cái này nó hôm nay tôi bảo ông nhất trí con điểm này bảo ông ra này để hướng dẫn cho ông làm thủ tục thế nào để không lấy cái gì để đây nó thủ tục để làm thì ông mới bố trí là bảo ông là ngày nghỉ của người ta đấy cũng bố trí vào đây đã không rồi đi lấy quần áo đi.